Trong tập hôm nay, mình sẽ dẫn mọi người về với làng Tân Hóa, nơi tụi mình bắt đầu cho chuyến hành trình trekking vào rừng, khám phá hệ thống 6 hang động gồm có hang Chuột, hang Keng, hang Tú Làng, hang Kim, hang Hung Ton và đặc biệt là hang Son Osalit. Tại đây, tụi mình sẽ dành chọn 3 ngày 2 đêm cắm trại trong rừng, leo núi, ăn trong hang, lội suối và đặc biệt nhất là bơi trong hang. Vì đây là một tour mạo hiểm đòi hỏi thể lực cao, tụi mình đã tự thân rèn luyện nâng cao thể lực cá nhân trong một năm qua để chuẩn bị cho chuyến đi đầy thử thách này. Chuyến đi này sẽ ra sao và những khó khăn thử thách nào đang chờ đợi tụi mình phía trước? Mình là Emma và chào mừng mọi người đến với kênh Emma Du Hi. Bây giờ mình đang trên đường đi ăn sáng, mời mọi người cùng đi với mình ha. Rồi tới chỗ ăn sáng rồi nè, quay trở lại đây để ăn sáng vì rất là ngon. Tô bún bò này gồm có một miếng huyết, thịt bò tái nè và 2 viên giò chả. Xe của Osalit tới rồi mọi người. Bây giờ lên xe và đi đón thêm 2 bạn nữa. Công việc đầu tiên trong ngày, thắt bính cho tất cả mọi người trong đoàn. Anh xí vậy sáng nào này cũng phải thắt á. Thắt cho 9 cái đầu. Cho 9 cái đầu. Anh xí nói, ta tốn. Xong rồi sao bao đi. Trời ơi con à, gói giao diêu. Thì hơi thắt luôn. Ủa à. Tặng hơi mọi cả phạt tròn phạt nào đây. Ít trời măng thôi là tắt. Di chuyển từ Phong Nha đến với làng Tân Hóa sẽ mất khoảng 1 tiếng 20 phút. Cảnh vật bên ngoài cửa sổ, sương mây xen kẽ với núi đồi làm mình có cảm giác như là đi vào công viên Kỷ Jura vậy đó. Đây là lần thứ 2 mình tham gia tour của Osalit và đã có dịp đến với ngôi làng Tân Hóa. Ngay từ ngày đầu tiên đến với làng Tân Hóa thì mình đã đem lòng yêu mến ngôi làng này vì cảnh núi non trùng trùng điệp điệp vô cùng mộc mạc và yên bình nơi đây. Trái với khung cảnh yên bình này thì làng Tân Hóa lại là nơi hứng chịu nhiều trận lũ lụt hàng năm vào mùa mưa từ tháng 10 cho đến tháng 11. Do vị trí địa lý của làng nằm trong thung lũng, bao quanh bởi những dãy núi đá vôi trùng trùng điệp điệp, nên khi nước lũ tràn đến, những hang động ở cuối thung lũng trở thành lối thoát nước duy nhất, nhưng chúng lại không đủ rộng để xử lý lượng nước lũ lớn một cách nhanh chóng. Cho nên là sau trận lũ lụt lịch sử vào năm 2010, người dân nơi đây học cách sống chung với lũ bằng cách xây dựng các căn nhà nổi làm từ gỗ và thùng phi rỗng. Để khi mà mùa lũ đến, họ sẽ chuyển đồ ăn thức uống và các nhu yếu phẩm vào nhà nổi, sinh hoạt ở bên trong các căn nhà nổi này vài tháng liền để chờ nước rút đi rồi trở về với đời sống thường ngày. Vào tháng 10 2023 mới đây nè, làng Tân Hóa đã được Tổ chức Du lịch Thế giới UNWTO vinh danh là làng du lịch tốt nhất thế giới với những tiêu chí dựa trên sự bảo tồn văn hóa, lối sống cũng như mục tiêu phát triển du lịch bền vững tại đây. Mình sẽ nói thêm về làng Tân Hóa ở những tập sau, còn bây giờ thì tụi mình đã đến được điểm tập kết tại Tú Làng Lodge rồi nè. Sao rồi mới thì còn Quay cái cảnh siêu ấp siêu đào. Chưa đi đã thấy xỉu rồi. Nó chiếc sỏi đi. Đây là nơi tập trung nè. Lát hồi anh hướng dẫn viên sẽ hướng dẫn mọi người ở bên trong và sẽ nói sơ qua lịch trình cũng như là những thứ mà mình cần quan tâm chú ý khi mà mình tham gia tour. Đây là mấy anh porter đang đem hành lý của tụi mình vào điểm tập trung nè. Đây là cảnh ở trước Tú Làng Lodge, nơi tập trung cho ngày đầu tiên. Ở chỗ tập trung thì họ có phòng vệ sinh nha mọi người, nên mọi người có thể đến đây thay đồ cũng được. Ở bên kia là bên Tú Làng Lodge. Và đằng sau đây thì họ có bán thêm những cái áo trekking nếu mà mình muốn mua thêm á. Để này mình quay cho mọi người coi. Ở bên đây là ở đằng sau cái chỗ tập hợp á, thì mọi người muốn mua thêm áo để trekking này nọ thì ở đây họ có bán. Ở đây là dãy phòng mới nè, lần trước mình đi thì chưa có phòng này, gọi là Riverview.
Mỗi cái là từng cái bungalow riêng vị như thế này. Và ở dưới họ cũng có những cái thùng phi nè, là cái nhà nổi, để nếu mà có lũ lên á thì mấy nhà này họ vẫn nổi ở trên mặt nước được, sẽ không bị ngập. Ở bên đây là họ có những cái cột cố định như thế này, thì khi mà nước nổi lên thì họ sẽ cố định lại một vị trí, chỉ có đi lên và đi xuống thôi. Four, yes, 1, 2, 3, yeah, Gambe. Đây là anh Lam, một trong hai anh hướng dẫn viên của đoàn hôm nay, đang nói về những điều mình cần lưu ý trong suốt chuyến đi nè, như là lá ngứa, hoặc có tên gọi khác là nàng hai, Poison Ivy, và những bé vắt hút máu người đáng yêu này. Cái hộp mà anh Lam đang cầm á, thì mọi người trong đoàn sẽ có một cái để mình đựng những thiết bị điện quay phim chụp hình mà mình không muốn bị ướt thì bỏ vào trong cái thùng đó ha. Còn đây là danh sách những vật dụng mình nên mang theo trong hành trình. Bên màn hình bên tay phải là những gì mình đã đem theo cho chuyến đi này, cho bạn nào muốn tham khảo ha. Bên Osalis có chuẩn bị cho cả đoàn một hộp thuốc y tế, bên trong có bông băng cá nhân, thuốc cảm sốt giảm đau, phòng trường hợp mà cần đến trong suốt chuyến đi ha. Bây giờ sẽ là lúc mình ký tờ giấy miễn trừ trách nhiệm. Hôm nay là ngày 14 tháng 2, ngày Valentine. Đi vào rừng. Giờ bắt đầu gói đồ. Cho em một cái. Cảm ơn nhiều. Đây là cái túi. Mình sẽ bỏ đồ khô vào trong đây. Này là dành cho lúc mà mình tới bãi trại rồi đó, thì mình sẽ nhận được túi đồ này lại. Tối hôm qua là mình đã gói sẵn rồi, nên giờ chỉ cần bỏ vào trong mình là được rồi. Nghe bé. Đây là chọn cái này. Như vậy là xong. Đây là túi mình sẽ mang theo trong suốt hành trình. Đây thì họ đã có bình nước và có số cho từng người. Biết đi là sủi giọng Vậy à? Trong đây có nón bảo hiểm để khi mà mình vào hang. con cha mày lên. Đây là một cái thùng để mình có thể bỏ những thiết bị điện để chống nước. Đối với những cái thứ mà nó như thế này thì mọi người nên lấy quần áo hay gì đó để quấn bỏ vào thì nó sẽ không bị trầy, không bị va đập. Nếu bạn nào mà có đồ để lại ở chỗ văn phòng á, thì họ sẽ phát cho cái tem như thế này để dán lên đồ mà mình giữ lại ở đây, và mình giữ lại cái phần nhỏ ở đây thì để cái ngày cuối mình ra mình có thể nhận lại được đồ. Bạn nào mà không có giày trekking thì có thể mượn của Osalis. Dài này thì ở dưới đây có hai cái lỗ nè để thoát nước nè, nên là nó sẽ không bị nặng khi mà mình băng qua sông suối và không bị trữ nước. Bộ dạng trước khi bắt đầu hành trình nè ha. Bộ dạng trước khi bắt đầu hành trình. Bộ dạng bắt đầu hành trình nhé. Bộ dạng bắt đầu hành trình. Đây là nơi ngày cuối mình sẽ ở đây. Con đường này dài bao nhiêu vậy anh? Con đường này dài khoảng 2,5 cây. 2,5 cây. Tới bơi sống là khoảng 2,5 cây. Dạ. Bây giờ bắt đầu trưa này, bà con về. Nếu mà mình đi sớm sớm một chút là thấy bà con buổi sáng làm đồng, làm cỏ khô này. Dạ. Lần trước em đi là trời ngày đầu tiên là mưa, nên là rất là sình luôn. Đi trơn tới trơn lui. Tại hôm trước nắng, giờ đường đi nó thay đẹp đó. Dạ. Mà mình đi mỗi một mùa nó sẽ có cái gì đó khác biệt đúng không anh? Như tháng 3, tháng 4 thì nó nắng nóng hơn, nhưng mà mùa bướm. Đúng rồi. Mùa bướm mà mùa côn trùng nhiều nhất là mùa hè. Dạ. Bắt đầu khoảng tháng 5 thời tiết nắng ấm lên, nên là thậm chí là muỗi. Mùa là muỗi nhiều. Dạ. Đi trời lạnh thì không có muỗi. Đi trời lạnh kiểu 6 mùa mưa nước nó lên nó chảy xiết đó. Dạ. Nó cuốn toàn bộ côn trùng đi hết. Dạ. Đấy, sau rồi bắt đầu nước nó cạn dần thì côn trùng bắt đầu nó phát triển. Dạ. Nhưng mà có cái là mình leo trèo lên mấy cái địa điểm cao. Dạ. Đến nó bị gió, mấy cái loại côn trùng với muỗi nó không biết, tại vì nó bị thổi. Dạ. Nó yếu. Cái cây này là dân trồng đúng không anh? Cây bên phải.
ta gọi là keo lai. Keo lai. Keo lai. Dạ. Cái này là để làm cái gì anh? Cái này người ta dùng cái nguyên liệu để làm giấy làm gỗ ép. Dạ. Tiếng hỏi gì Thảo Thị à? Hi, hello. Trong phim Cống hồi đó là người ta dựng một cái base camp ở đây này. Mọi người cẩn thận sô cô la. Sô cô la làm từ bò. Làm gì có ở đây? Sô cô la nguyên chất nè. Phải bé này không? Có phải không? Phải không? Vô xuống hỏi bé. Nồng rồi đó, uống rồi bây giờ mày lấy tao. Còn phá xe mình cho theo phu khao xe. Đi riết có kinh nghiệm rồi. Mọi người coi chỗ nào có sỏi thì đi ở bên phần đó. Nhưng mà cũng nên cẩn thận là nếu mà đạp lên đá thì nó trơn. Mấy anh porter đem đồ ra. Đằng trước rối rồi, đằng trước bị rối rồi. 2,000 years later. Wow, nước xanh biếc luôn nè. Quá trời đẹp luôn. Wow. Yeah, you can see the field, the terrain here very steep. Very steep, so that's why people just grow corn or peanut only. They cannot grow rice. Trời bắt đầu nắng lên rồi. Đi có vẻ rất là nóng. Đổ mồ hôi. Mùa này thì người dân họ trồng ngô. Còn mùa đông á, thì người dân họ mới trồng đậu phộng. So this is like very beautiful name. Called oxalic plant. Oxalic plant. Also the same name with the company. The reason, yeah, their flower is very beautiful and the structure of the leaf very nice. Three part. Yeah, it's been lucky leaf. Lucky leaf. Yeah. And sometimes use too much alcohol. Yeah, especially holiday like this. Too much beer or red wine. Then you can make a soup. Bowl of soup with fish, with kind of sour soup. Have you balance again? Yeah, balance again. So that's why local people they love to collect some and make soup at home. Yeah, very tasty. Yeah. So you have chance to try one when you get in the village. Yeah, you can cook all part of the plant, flowers, the leaf. Yeah, clean everything. Yeah, then you can chop a little bit or throw the whole part inside the soup, or even can eat like salad. How does it taste like? Sour. It's like I think you yeah. try. No, Just, it's raw. Raw. Some people eat raw, but don't make sure you're okay. Don't eat too much. And Sao á? Oh, sorry. and some people grow in the front of their house like decorate. Chua. It's sour taste like starter. Nó chỉ chua chua như vậy, chua nhẹ thôi, không phải là chua như chanh. Cái này mình nhìn vào từ đường mình đi thì mình đã thấy được cửa hang chuột rồi nè. Gọi là hang chuột nhưng mà không có chuột ở trỏng đâu. Mình cũng không biết tại sao là gọi là hang chuột. Chắc người phát hiện ra cái hang này cầm tinh con chuột đó mọi người. Là con sông mình chuẩn bị băng qua. Look at that mountain. Local people call Elephant Mountain. Rất giống con voi luôn. Đây là núi voi. Đây là cái lỗ tai này, cái lỗ tai, xong cái vòi này, cái đầu, cái thân này. Giống dễ sợ luôn. Ý còn chạy thay đồ là. Ướt dày các kiểu ok, thì lội xuống qua đó. Bây giờ mọi người được hai lựa chọn. Một là có thể băng qua sông, suối, tự mình băng qua, còn không thì ngồi thuyền qua. Nước khá xiết nha. Nước là ngang bùi.
là mình đã băng qua được bên bờ bên kia. Rất là mát quá. Này là mấy bạn ngồi thuyền qua. Ở tập tiếp theo, tụi mình sẽ có một buổi picnic ngay trước cửa hang chuột. Sau đó sẽ đi vào bên trong để tham quan hang. Để có thể thỏa thích bơi lội tại bãi trại thung lũng Tú Làng, xông hơi thảo dược cũng như là thưởng thức bữa tối thịnh soạn từ Team Osalit. 4 ngọn đồi với độ khó tăng dần lên đang chờ tụi mình phía trước. Liệu tụi mình có thể hoàn thành tốt chuyến trek này của ngày hôm nay? Mời mọi người đón xem ở tập tiếp theo ha! Cảm ơn mọi người đã xem hết video này. Nếu bạn thích video này, đừng quên nhấn nút like, share và subscribe cho kênh YouTube cũng như follow Instagram của mình @du-hí 2 chữ y để cập nhật những hành trình mới nhất ha. Hẹn gặp mọi người ở những video tiếp theo. Cheers!